Kính chào quý khán giả đang đến với chuyên mục Di tích và danh thắng của Đài Phát thanh và Truyền hình Tây Ninh. Thưa quý vị, cách đây 90 năm, cùng với sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam vào năm 1930, ở Tây Ninh, cơ sở Đảng Cộng sản đầu tiên cũng được thành lập tại khu Dòng Nần, nay thuộc ấp Long Đại, xã Long Chỉnh, huyện Châu Thành. Trong chuyên mục Di tích và danh thắng ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị quá trình hình thành những hạt giống đỏ đầu tiên tại Dòng Nần cách đây 90 năm. Mời quý vị cùng theo dõi sau đây. Đảng đã cho ta một mùa xuân đầy ước vọng, một mùa xuân tươi tràn ánh sáng khắp nơi nơi. Đảng đã mang về tuổi xuân cho nước non, vang tiếng hát ca chứa tràn niềm yêu đời. Ngày 3 tháng 2 năm 1930, Đảng Cộng sản Việt Nam thành lập với sứ mệnh lịch sử là lãnh đạo cách mạng Việt Nam đề ra đường lối chống đế quốc, chống thực dân phong kiến, thực hiện độc lập dân tộc, người cày có ruộng. Đường lối này nhanh chóng được các tầng lớp nhân dân, các dân tộc, chủ yếu là công nhân và nông dân tích cực hưởng ứng. Thời bấy giờ, Tây Ninh là vùng tiếp giáp với các địa phương có phong trào cộng sản hoạt động mạnh như Gia Định, Chợ Lớn, Thủ Dầu Một, nên sự ảnh hưởng của Đảng đã lan rộng đến đây ngay từ những ngày đầu. Theo các tài liệu chuyên khảo về lịch sử đảng bộ tỉnh Tây Ninh, thì Võ Văn Lợi là một thanh niên yêu nước quê ở xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn. Năm 1929, ông Lợi đến vùng Dòng Nần vừa làm ăn sinh sống, vừa tuyên truyền tập hợp quần chúng về lòng yêu nước và tinh thần chống thực dân Pháp. 4 thanh niên đầu tiên được ông Lợi giác ngộ là hai anh em Trương Văn Chẩn, Trương Văn Phú, cùng các ông Trần Văn Luân, Nguyễn Văn Viết. Sang năm 1930, ông Lợi được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam tại Bà Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh ngày nay và trở lại Dòng Nần tiếp tục gây dựng phong trào cộng sản. Cũng từ Dòng Nần, các đồng chí đã vận động quần chúng nhân dân vào các hội vần công cấy gặt, các hội ái hữu tương tế, đồng thời chọn một số cá nhân tiêu biểu để thành lập tổ chức Nông hội đỏ. Ngay trong thời gian này, tổ chức Nông hội đỏ đầu tiên được hình thành với nhiệm vụ chính là lãnh đạo nông dân, đòi dân sinh, dân chủ, chống sưu cao thuế nặng, chống áp bức bóc lột. Tuy nhiên, quá trình hoạt động, ông Lợi cùng 3 người trong nhóm bị địch phát hiện và bắt giam tại Sveiring, Campuchia. Sau đó, ông Lợi bị kết án tù chung thân đày ra Côn Đảo, còn 3 người, Phú, Viết, Luân được tha. Để ổn định tình hình, các đảng viên và quần chúng đồng cốt ở Tây Ninh tạm thời ẩn náu, giữ gìn bí mật lực lượng chờ thời cơ. Từ năm 1934 đến năm 1935, phong trào dần khôi phục trở lại do một cán bộ liên tỉnh ủy bí danh Tư Địa, tên gọi là Lên, đã đến khu vực rừng Bào Sen, Bào Dài, nay thuộc huyện Dương Minh Châu, hoạt động tuyên truyền, giác ngộ quần chúng. Từ đây, ông Lên chuyển hoạt động cách mạng sang khu vực có địa danh là Quán Cơm, nay thuộc địa bàn phường 1, thành phố Tây Ninh. Trụ lại khu Quán Cơm một thời gian, ông Lên mở rộng phạm vi hoạt động cách mạng ra các xã Ninh Thạnh, Thái Bình, Thanh Điền. Quá trình tuyên truyền vận động cách mạng, ông Lên đã lựa chọn và kết nạp vào đảng một số quần chúng như Nguyễn Văn Chấn, Nguyễn Văn Dú, Huỳnh Văn Sự, Trần Văn Đẩu, Trần Văn Mạnh, Nguyễn Văn Giang, hình thành cơ sở đảng ở Quán Cơm. Nhóm đảng Dòng Nần trở lại, len lỏi giữa các làng của tổng giai hóa như Long Khánh, Long Giang, Long Chữ và tiếp tục xây dựng phong trào đấu tranh cách mạng. Từ những hạt giống đỏ đầu tiên được gieo xuống vùng đất Dòng Nần vào năm 1930, đến nay đã phát triển thành một đảng bộ tỉnh Tây Ninh lớn mạnh với một lực lượng đảng viên hùng hậu. Là thế hệ kế thừa thành quả cách mạng từ các bậc cha anh, rất tự hào xã Long Vĩnh là nơi đứng chân cơ sở đảng đầu tiên của tỉnh Tây Ninh, di tích lịch sử cấp quốc gia. Đảng bộ xã Long Vĩnh luôn nhận thức được vai trò trách nhiệm của mình trong việc bảo vệ thành quả cách mạng đó. Thì Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Long Vĩnh đã làm tốt công tác giáo dục cho thế hệ trẻ, truyền thống cách mạng, sự ra đời của khu di tích, luôn tạo điều kiện tốt nhất để cho các đoàn trong và ngoài tỉnh có những chuyến về nguồn nhằm phát huy truyền thống lịch sử khu di tích, thường xuyên làm tốt công tác bảo vệ trùng tu khu di tích. Mới đây nhất thì đặc biệt trong năm 2020, di tích đã đón nhận tình cảm từ đồng chí Lê Tiến Châu, Chủ tịch tỉnh Hậu Giang, là người con của quê hương Long Vĩnh, là cháu của ông Lê Văn Trùm, là thành viên Nông hội đỏ, đã vận động mạnh thường quân hỗ trợ 500 triệu đồng thực hiện trùng tu khu di tích. Xã Long Vĩnh đã có nhiều hoạt động
thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa, là hàng năm là phối hợp với ngành cấp trên thực hiện khảo sát, sửa chữa, xây mới nhà tình nghĩa, và đồng thời thì hàng năm vào các dịp kỷ niệm các ngày lễ cũng như là kỷ niệm ngày 27 tháng 7 và nhân dịp Tết Nguyên đán thì địa phương tổ chức nhiều hoạt động để vận động các vị mạnh thường quân quan tâm cho đối tượng chính sách. Em rất là tự hào khi mình là người con của quê hương Dòng Nần, nơi thành lập cơ sở đảng đầu tiên của tỉnh Tây Ninh. Ngày hôm nay khi đến thăm nhà bia tưởng niệm Dòng Nần thì em rất là phấn khởi khi mà được ôn lại tất cả các truyền thống của cha anh, để tiếp nối và phát huy những cái thành quả cách mạng của cha anh đã để lại. Thì tất cả em cũng như tất cả các bạn đoàn viên thanh niên của xã nhà thì sẽ chăm sóc cảnh quan của nhà bia tưởng niệm Dòng Nần. Vào các dịp lễ thì thường là vận động để thăm hỏi tặng quà cho các gia đình chính sách. Chúng em sẽ nguyện ra sức phấn đấu và học tập noi theo những tấm gương mà cha anh đã để lại. Đảng đã cho ta một mùa. Đầu năm 2014, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Châu Thành tổ chức lễ đón nhận bằng công nhận địa điểm thành lập cơ sở đảng đầu tiên của tỉnh Tây Ninh tại Dòng Nần, là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia, và nhà tưởng niệm di tích được xây dựng tại Dòng Nần thuộc ấp Long Đại, xã Long Vĩnh, huyện Châu Thành. Di tích được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia theo quyết định số 3991 ngày 12 tháng 11 năm 2013 của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch. Đây là địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ Tây Ninh hiểu và trân trọng những thành quả cách mạng của các thế hệ cha anh của Đảng bộ tỉnh Tây Ninh. Nơi ta có đảng, bóng tối lui dần, tiếng chim vui hót vang. Quý vị thân mến, chương trình Di tích và danh thắng của Đài Phát thanh và Truyền hình Tây Ninh đến đây xin được tạm dừng. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.